Ai tới đây thì cũng rờ cái này. Anh yêu em. Anh yêu em. Đây là cái trạm metro cũ nhất, lâu đời nhất ở Paris. Ở đây là nơi sống của rất nhiều người giàu và rất giàu ở Paris thưa các bạn. Wow, c'est joli. Tổng và kênh Nước Pháp có gì hay xin trân trọng chào đón quý vị khán giả đến với đồi Montmartre, nơi hội tụ và đại diện cho vẻ đẹp cũng như chất lãng mạn rất riêng của Pháp. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng tiếp tục theo chân bà Danielle, một nghệ sĩ opera nổi tiếng của Pháp đã từng đi lưu diễn khắp nơi trên thế giới. Người sống ngay dưới chân đồi Montmartre, để xem bà sẽ dẫn chúng ta đi đâu và giới thiệu cho chúng ta điều gì đặc biệt ở đây nhé. Thưa quý vị, hôm trước chúng ta đã viếng thăm nhà thờ Sacré-Cœur, một điểm nhấn trên ngọn đồi Montmartre linh thánh này rồi. Nhưng Montmartre không chỉ có Sacré-Cœur, mà nơi đây còn có những ngôi làng cổ với những con dốc thoai thoải vô cùng quyến rũ và là nguồn cảm hứng của rất nhiều văn nghệ sĩ Pháp cũng như các văn nghệ sĩ khác trên thế giới. Đây cũng là nơi yêu thích của các nhà làm phim và đặc biệt trong vô số những điểm nhấn về văn hóa lịch sử nơi đây, chúng ta cũng có thể tìm thấy những dấu ấn liên quan đến văn hóa Việt Nam mình. Funiculaire, nó có nghĩa là cái tàu nhỏ đưa khách du lịch từ ở dưới chân núi đi lên đây thay vì họ phải lội giống như mình đó quý vị. Bonjour. Thưa quý vị, lên trên tới đây á, thì mình phát hiện ra là nó có cái tàu nhỏ như thế này và cái thẻ của mình á, là nó có thể đi được. Cho nên bà Danielle nói nếu mình muốn đi tàu thì hai bà cháu mình sẽ cùng đi xuống rồi lại đi lên. Pourquoi ça marche pas? Ủa sao cái thẻ đi lại theo tuần của mình nó không hoạt động? Bà Danielle thấy mình đi qua không được cho nên bà định chui xuống để quay ra với mình. Nhưng mình nói bà chờ chút để cháu hỏi cái ông đằng kia xem sao. Chào anh, tôi có cái card để đi hàng tuần nè, mà sao tôi để vô thì nó không mở cửa cho tôi. À, thỉnh thoảng nó bị trục trặc á, cô đi qua lối này nè. Mình giải thích cho bà Danielle là cái máy nó bị lỗi cho nên họ mở cửa cho tất cả mọi người chứ không riêng gì cháu mới bị như vậy. Phía trước mình có nhiều người cao lớn quá. Bà Danielle biểu mình là xin vô đứng chung với mấy đứa con nít á, cho dễ quay phim. Thưa quý vị và các bạn, sau khi mà bà Danielle và mình leo dốc lên tới đây á, thì bà phát hiện ra là cái thẻ của mình có thể đi được cái tàu này. Cho nên bà đã rủ mình là hay giờ hai bà cháu mình đi xuống lại để cháu quay từ trên cao, xong rồi mình lại trèo lên cái tàu này mình đi tiếp, mình leo lên lại. Mà không sao, hồi nãy cái trải nghiệm trèo lên với bà cũng rất là thú vị. Và như vậy thì mình và quý vị khán giả cũng có hai cái trải nghiệm. Một cái trải nghiệm là đi bộ và một trải nghiệm đi bằng tàu. Ở phía dưới có một cái tàu nhỏ nó cũng đang lên đó quý vị, nó giống y như cái tàu này ha. Daniel, vous voulez aller sur ici? Quả là vậy là xuống tới nơi rồi các bạn, chỉ có 2 phút thôi là tới nơi rồi. Họ đứng đây trong cái tàu đó, chuẩn bị để họ đi lên, chuẩn bị mình cũng sẽ đi lên với họ như vậy. Rồi nó đi xuống với họ. Bà Danielle đã ra trước rồi. Mình nghĩ là bà cũng cao tuổi, mình không có dám hỏi tuổi bà tại vì nó cũng không được lịch sự. Nhưng mà mình thấy bà lớn tuổi lắm rồi mà bà cũng rất là nhiệt tình, là bà đi lên đi xuống với mình. Quá là. Ôi, mình xuống nhanh quá hả bà? Cháu nhớ đừng quên quay những con dốc bằng bậc tam cấp này nha. Bởi vì những con dốc với những bậc tam cấp như thế này á, là một đặc trưng của Paris đó. Ở đây còn có cái trạm metro cũ nhất ở Paris nữa. Nó ở đâu vậy bà? Ở ngay đằng kia. Vậy mình tới đó ha. Trời ơi, thú vị quá bà ơi. Nếu mà không có bà là cháu không biết những chi tiết này đâu.
Ở đây còn có những tượng điêu khắc và rất nhiều thứ để xem nữa. Dạ, nhưng mà một ngày thì không đủ để coi hết đâu cháu ơi. Dạ, mà cháu thì chỉ có vài giờ thôi, tại vì lát nữa trời tối thì mình cũng không có làm được gì nhiều. Theo bà thì sau khi tham quan những chỗ này á, liệu cháu có còn thời gian để quay lại nhà thờ Sacré-Cœur, nhà thờ Thánh Tâm không? Có chứ. Sau đó thì trước khi đi về, bà nhớ cho cháu xin vài lời khuyên về những địa điểm mà cháu cần tham quan ở đồi Montmartre này nha bà. Tất nhiên rồi. Đây là nhà thờ mang tên của vị thánh Saint-Denis. Tại nơi đây, ông đã bị chặt đầu và sau đó thì ông cúi xuống nhặt cái đầu của mình lên và ông cầm cái đầu của mình đi bộ 6 cây số. Sau đó thì ông đặt cái đầu xuống và ông ngã xuống, mất đi. Tại nơi ông ngã xuống, bây giờ có tên là làng Saint-Denis. Ở đằng kia có một cái quảng trường có tượng của Saint-Denis. Bà ơi, bà nghĩ chuyện đó có thật không bà? Theo bà thì đó là một huyền thoại. Dạ đúng rồi, chứ ai mà có thể bị chặt đầu xong rồi cầm cái đầu của mình đi bộ 6 cây số được bà ha? Đúng rồi. Avec les je t'aime du monde entier, de tous les pays. C'est écrit je t'aime. Ah, c'est vrai? Vous pourrez le trouver donc en vietnamien. C'est vrai? Oui, c'est intéressant. On y va? Ở đằng kia nó có một bức tường mà trên đó có ghi câu je t'aime, có nghĩa là anh yêu em bằng rất nhiều ngôn ngữ khác nhau. Biết đâu rằng cháu tới đó và cháu sẽ tìm thấy câu je t'aime bằng tiếng Việt của cháu thì sao? Dạ, hay quá bà, vậy mình đi tới đó hả bà ha? Đi thôi. De métro comme à l'origine, Oui. vers 1900. Ah, c'est comme ça. Cháu thấy ở đằng kia có một cái trạm metro cổ phải không? Đó là cái trạm metro cổ. Nó được xây dựng như vậy từ những năm 1900 và nó giữ nguyên mẫu như thế cho đến nay. Và ở Paris thì trạm metro này là cái trạm metro cổ nhất còn sót lại. Nó khác với những cái metro hiện đại bây giờ là ở chỗ nó có cái mái che và những trụ cột bằng sắt thép, trông rất là đơn giản như vậy thôi. Ở đằng kia có một cái nhà thờ rất là lạ, rất là đặc biệt. Còn ở bên này á thì có một cái bức tường với rất là nhiều ngôn ngữ ghi chữ je t'aime. Ở đằng kia đó phải không bà? Đúng rồi. Bây giờ mình sẽ đi tới cái bảng chữ je t'aime để con kiếm cái câu je t'aime bằng tiếng Việt của con. Sau đó thì mình sẽ quanh trở lại cái nhà thờ đặc biệt này ha bà ha? Đúng rồi. Thưa quý vị và các bạn, theo sự giới thiệu của bà Daniel thì đây là cái trạm metro có tên là Abes. Isabelle Abes. Abes. Đây là cái trạm metro cũ nhất, lâu đời nhất ở Paris và ngày xưa nó có một cái hình hài lạ lùng như thế này và đó là lý do mà bà Daniel muốn mình giới thiệu đến quý vị và các bạn bởi vì nó không giống những cái trạm metro khác. Đó, đây nó như thế này thưa quý vị. Nhưng thưa quý vị là cái tàu, cái metro ở trong á thì nó lại giống như cái tàu bình thường, những cái metro khác thôi. Bà Daniel nói là bây giờ không còn cái nào giống cái này nữa hết á. Cái này là cái cuối cùng, là cái duy nhất và là cái cuối cùng. Cái trạm metro như thế này. Các bạn thấy nó rất là ngộ ha. Đây đúng là nếu như không có bà Daniel thì mình không biết là ở Paris những cái trạm metro đầu tiên xuất hiện nó như thế nào rồi. Bây giờ bà nói rằng á, ở đây nó có một cái điều thú vị khác mà mình nên tới tham quan. Merci beaucoup Daniel. Chúng ta sẽ đi vào cái khu vực đầy hoa như thế này. Oui. D'accord. Thưa quý vị và các bạn, ở đây á, là cái nơi mà người ta ghi cái chữ tôi yêu bạn, anh yêu em vậy đó ha. Con yêu mẹ nói chung là mình yêu ai đó, je t'aime, bằng rất là nhiều ngôn ngữ khác nhau. Và bây giờ mình sẽ đi tìm coi thử có tiếng Việt ở đây không. Mình sẽ đi tìm coi có tiếng Việt của mình ở đây không. Nhiều thứ tiếng quá, có cả những thứ tiếng như là tiếng như con Dung vậy đó. Mình thấy có tiếng Anh đằng kia, I love you.
Đó, I love you. Nhưng mà mình không thấy tiếng Việt. Quý vị có thấy tiếng Việt ở đây không? Người Trung Quốc cũng đang đi tìm ngôn ngữ của họ. Có tiếng Nhật, tiếng Hàn ở đây. Nhưng mà tiếng Việt thì chưa thấy nha quý vị ha. Mình sẽ đi kiếm coi. Nếu mà mình có đi kiếm được á, thì mình sẽ chụp với nó một cái hình. Daniel. Bà Daniel, cháu tìm thấy nó rồi. Đâu? Dạ đây, tuốt ở trên cao đó, bà thấy không? Đó. Nó được gạch đít đó, bà thấy không? Bà nhìn thấy nó chưa? Chưa. Trên cao thì cao nhất đó bà. À đúng rồi, bà thấy rồi. Anh yêu em, mais ça, la phrase anh yêu em. Bà biết không, cái câu anh yêu em trong tiếng Việt của cháu đó thì nó chỉ dành cho cái bối cảnh là người nam nói với người nữ trong mối quan hệ cặp đôi thôi. Nó không giống tiếng Anh hay là tiếng Pháp. Khi mình nói je t'aime hay là I love you thì mình có thể dùng cho rất là nhiều mối quan hệ khác nhau trong gia đình, cho những cặp đôi yêu nhau hoặc là cho những ai mà mình yêu quý. Anh yêu em. Thưa quý vị và các bạn, mình đã tìm thấy ở đây cái từ je t'aime trong tiếng Việt, anh yêu em. Merci beaucoup Daniel, c'est tout mon. Bà Daniel ơi, cháu cảm ơn bà nhiều nha. Cháu rất là xúc động khi nhìn thấy tiếng mẹ đẻ của mình ở đây. Voilà, maintenant on va regarder. Rồi bây giờ mình sẽ đi coi cái nhà thờ lạ bà ha. Bizarre. Đi thôi cháu. Merci beaucoup. Cảm ơn bà. C'est intéressant. Thưa quý vị, cái nhà thờ này thoáng nhìn bên ngoài thì nó có màu hồng giống như là những cái công trình kiến trúc ở thành phố Toulouse mà mình đã từng làm ha. Nhưng mà đây là cái nhà thờ được xây dựng bằng bê tông cốt thép đầu tiên ở Paris và do vậy nó đã chịu sự phản đối của chính quyền địa phương cũng như là của cộng đồng Công giáo. Mình sẽ theo bà Daniel đi vào nhà thờ nhé các bạn. Trời ơi, ngay phía trên đây các bạn có thể coi, có thể thấy cái kiến trúc của nhà thờ này nó cũng hơi lạ ha. Và mình có thấy các cái tượng thiên thần ở đây. Mình vô mình coi thử ở trong này có gì. May quá giờ này người ta không có cầu nguyện. Oui. Oui, je suis d'accord avec vous, c'est bizarre. C'est joli. C'est ancien. C'est Saint-Jean de Montmartre, elle s'appelle. C'est qui? L'église. Oui. Saint-Jean de Montmartre. Ça s'appelle Saint-Jean de Montmartre. Merci beaucoup. Cái nhà thờ này nó có tên là Saint-Jean de Montmartre. Mais regardez, Daniel. J'ai vu des rayons de lumière. Bà ơi, bà Daniel ơi, cháu nhìn thấy 2 tia sáng rọi từ trên mái vòm xuống. Dường như đó là ánh sáng mặt trời rọi vào trong 2 tấm kính chứ không phải là ánh sáng đèn phải không bà? Đúng rồi đó cháu, ánh sáng mặt trời đó. Trông có vẻ rất là linh thiêng, rất là linh thánh thưa quý vị. Mình sẽ quay một chút xíu nha. Nhìn gần hơn á thì mình có cảm giác như là 2 điểm sáng đó. Nó giống như một trái tim đang tỏa sáng vậy quý vị. Quý vị quan sát nha, những trụ cột của nhà thờ này nó rất là mỏng. Nó rất là nhỏ so với những nhà thờ khác được xây dựng từ thời Trung Cổ. Kể cả nhà thờ Sacré-Cœur được xây dựng vào thế kỷ 19 mà chúng ta vừa tham quan qua ở video trước đó. Và đây là lý do mà nhà thờ này bị phản đối, bởi vì người ta e sợ rằng nó sẽ sụp đổ. Và trước giờ những nhà thờ toàn được xây dựng bằng đá thôi các bạn, đá tảng thôi. Chưa có ai mà dùng bê tông cốt sắt để xây dựng những cái công trình tôn nghiêm như thế này cả. Cho nên việc xây dựng nhà thờ này đã phải trải qua một quá trình kiện tụng kéo dài nhiều năm. Thưa quý vị, ở trên cao đó là cái dàn đèn, cái dàn nhạc. Ça c'est le monsieur qui joue là-bas. Bà Daniel nói là tiếng nhạc phát ra đó không phải của dàn organ đâu, mà do cái anh chàng ở đằng kia anh đang chơi nhạc kìa. Bà hỏi mình có muốn nghe không? Mình muốn nghe thì mình tới đây mình nghe. Như các bạn thấy là
để tạo cái sự mềm mại cho một công trình bê tông cốt thép thì người ta cũng có trang trí cái phần phía trên đó giống như một đường diềm ha. Và như vậy thì cái nhà thờ nó cũng có hồn hơn. Thưa quý vị, sau khi mà đi xuống rồi á, thì bây giờ hai bà cháu sẽ tiếp tục đi lên. Bây giờ mình sẽ xếp hàng, mình đợi một hàng dài nhưng mà mình nghĩ chắc một tàu thôi. Bà Daniel ơi, bà có mệt không? Có. Vậy bà có muốn ngồi nghỉ chút xíu không? Thôi, không sao đâu, không sao. Mình đi tiếp. Bà cũng khỏe ha. Hai vị đang xếp hàng hả? Dạ đúng rồi. Bà Daniel hỏi bà đứng kế bên là bà đến từ đâu? Tôi đến từ Hà Lan. Còn bà? Tôi ở tại đây thôi, người Paris. Bà người Hà Lan cũng cố gắng nói tiếng Pháp. Bà nói là tên tôi là Hélène. Mình có cảm giác rằng bà Daniel của mình á, thì rất là thích nói tiếng Anh và giao lưu với những người đến từ nơi khác. Có vẻ như điều đó nó làm cho bà sống dậy cái quãng đời tuổi trẻ của bà khi mà bà đi lưu diễn như một nghệ sĩ opera ở khắp nơi trên thế giới, và lúc đó thì bà dùng tiếng Anh. Chính vì vậy mà bà nói với mình là tuy rằng nhà bà ở ngay dưới chân đồi Montmartre này thôi, nhưng mà thỉnh thoảng thì bà cũng đóng vai một khách du lịch và đi dạo, đi thăm thú, ngắm cảnh xung quanh cái khu đồi mà mình ở. Bà ơi, đối với một người như cháu là rất là thích du lịch nhưng mà lại không thích đám đông á, thì đâu là thời điểm lý tưởng nhất để những người như cháu có thể du lịch Paris hả bà? Cái lúc mà thời tiết vẫn đẹp nhưng mà không có quá đông du khách đó bà. Vậy thì cháu nên tới đây vào tháng 9. Đông người quá các bạn ạ. Mình có một vấn đề là mình thích đi du lịch nhưng mà mình lại không thích quá đông người. Ở Paris thì kể từ khi thời tiết ấm lên, tức là vào khoảng cuối xuân cho tới hết mùa hè, thì trời ơi khách nó đông ngàn nghẹt. Bà Daniel nói với mình là ở đây có những cái vườn nho nữa thưa các bạn. Trời, thời gian đối với Gisela. Thời gian thì ít. Bây giờ là cũng 5 giờ chiều rồi, 6 giờ chiều rồi. Mà bà thì sắp đi về. Mà thỉnh thoảng bà nhớ ra một vài cái địa điểm hay, thế là bà nói mình là còn cái này nữa, còn cái này nữa để ghé thăm. Wow, ngôi nhà đầy những hoa. Les pivons, les roses. Bà Daniel giới thiệu với mình đây là cái nhà thờ Saint-Pierre, cái nhà thờ cổ nhất ở Paris. Trên đường tìm ra ruộng nho thì bà Daniel dẫn mình qua một cái nơi vô cùng đặc biệt. Mình đang ở đâu đây bà Daniel? D'accord, place du Théâtre. Théâtre. Donc,
Qu'est-ce qu'on a ici, Daniel? Chỗ này có gì nổi bật hả bà? Oui. Chúng ta có rất nhiều họa sĩ. Họ có nổi tiếng không bà? Không, họ không nổi tiếng. Nói chung là họ cũng được, họ chuyên nghiệp nhưng họ không phải là người nổi tiếng. Où vous voulez me guider comme un tour sur la place du Théâtre? Je vous suis. Bà ơi, ở Place du Théâtre này, bà dẫn cháu đi một vòng nha bà. Rồi, đi cháu. Mình sẽ đi theo bà Daniel thì sẽ tham quan khám phá một vòng cái nơi này gọi là La Place du Théâtre. Ở đây có rất là nhiều họa sĩ vẽ tranh ở đây. Lúc trước mình có đến đây với bạn Lo thì mình có gặp cả một họa sĩ người Việt Nam nữa. Voilà. Rất là đông luôn. Theo như bà Daniel á, thì trước đây có một cái đây là toàn bộ cái khu này là khu dành cho họa sĩ vẽ tranh, nhưng mà bây giờ á, những cái nhà hàng rồi quán cà phê người ta đã chiếm hết cái không gian này rồi, cho nên là cái không gian cho họa sĩ vẽ tranh nó bị thu hẹp lại. Chúng ta có thể ngắm qua một số cái tác phẩm tranh. Chúng ta thấy ở đây có những họa sĩ đang miệt mài vẽ tranh. Bonjour monsieur. Từ vẽ chân dung cho đến vẽ phong cảnh, các cái trường phái, tranh trừu tượng, tranh lập thể vân vân là đều có hết ở đây trên chân dung. Các bạn thấy rất là nhiều họa sĩ đang vẽ tranh ha. Nhưng mà cái không gian của họ bây giờ dành cho xung quanh cái quán cà phê nhà hàng này thôi. Và các bạn có biết không, nơi đây chính là nơi đã mang đậm dấu ấn của những họa sĩ thiên tài, ví dụ như Picasso, Toulouse-Lautrec, Géricault, Renoir hay Van Gogh, vân vân. Họ đã đến đây từ khi chưa nổi tiếng, chưa là ai cả, và rồi họ đã thành danh từ trên mảnh đất này. Bà ơi, ở đây có quán kem á bà. Cháu mời bà ăn kem nha. Đông người quá cháu ơi. Chào chú có phải người Việt Nam không? Không. Cháu có thể quay những bức tranh mà chú đã vẽ không? Được, cháu quay đi. Dạ, cháu cảm ơn chú. Ông ấy vẽ cái sân chơi của chó và ở cái góc nhìn lên nhà thờ Sacré-Cœur nè, các bạn có nhớ không? Cháu cảm ơn chú nhiều nha. Mấy năm trước á, khi mà cháu tới đây thì cháu có tìm thấy một họa sĩ người Việt Nam, cho nên lần này trở lại á, cháu cũng muốn tìm xem chú đó còn ở đây không. Nhưng mà cháu không thấy. Cháu tưởng là chú nhưng mà không phải. Ở đây chú có biết có họa sĩ nào là người Việt Nam không? Có thể lắm. Cháu có thể đi vòng vòng và cháu hỏi thử xem sao. Cháu cảm ơn chú nhiều nha. Không có gì. Rất vui được chào đón cháu tới đây. Cháu cảm ơn chú. Tạm biệt. Chúc chú một ngày tốt đẹp. Il est vietnamien, il est très sympa. Đây là tranh về nhà thờ Sacré-Cœur. 400 euro một cái. Những nghệ sĩ vẫn miệt mài chăm chỉ vẽ. Rồi ai trong số họ sẽ trở thành những tên tuổi nổi tiếng như Picasso, Van Gogh đây? Bây giờ mình đi đâu nữa hả bà? Mình sẽ đi thăm ruộng nho ở Montmartre. À đúng rồi, cháu quên mất. Sau nữa thì mình sẽ đi coi cái bức tượng người đàn ông xuyên tường. Thật là một không khí lễ hội, một không khí hội hè. Dưới ánh mặt trời, những du khách đang tận hưởng kỳ nghỉ của mình. Thưa quý vị, sau một ngày rong ruổi khám phá đồi Montmartre, thì đây là địa điểm lý tưởng để quý vị có thể ghé lại, nghỉ chân, thưởng thức một ly cà phê, một ly vang Pháp hay là một bữa tối. Thì mình nghĩ sẽ rất tuyệt vời, bởi vì những nhà hàng ở đây phần lớn là những nhà hàng gastronomy, tức là những nhà hàng ẩm thực nổi tiếng.
Thưa quý vị và các bạn, những gì chúng ta đang thấy ở đây gọi là Montmartre cổ. Trời ơi, nó quá đẹp thưa quý vị ơi. Nhưng mà bây giờ mình sẽ theo chân của bà Daniel, mình sẽ đi xuống thăm cái ruộng nho ở Montmartre. Quý vị thấy không, ban đầu bà nói bà chỉ có ít phút dành cho mình thôi. Xong cái bà nói bà có 30 phút. Xong bây giờ đã vài tiếng trôi qua mà bà vẫn còn ở đây. Và lang thang dắt theo con bé Việt Nam đi quay khắp nơi. Bây giờ bà nói chung là đang trong cơn say giới thiệu và niềm tự hào của một người Paris, cho nên là bà sẽ giới thiệu với mình. Wow, c'est joli. Đẹp quá các bạn, một loài hoa màu tím ở trong khu vườn. Đây, mình tới cái vườn nho rồi đây thưa các bạn. Nó có tên là Vigne du Clos Montmartre. mình không thể đi vào khu vườn được hả bà? Không, cẩn thận xe đó cháu ơi. Dạ. Tiếc quá hả bà ha? Người ta không mở cửa cho mình vô tham quan ha. La vigne, Nho nó còn non lắm. encore, Ở đây người ta có làm rượu vang đó cháu. Oui. Et il y a le marque vin de Montmartre. oui, voilà. Mais il est vendu pour des bonnes œuvres. Bonnes œuvres, ça veut dire Eh ben, pour des gens qui n'ont pas d'argent. Theo bà Daniel thì rượu vang này được bán cho những người ít tiền theo như cái kiểu làm từ thiện á các bạn. Khi mình nghe bà Daniel nói là mình sẽ đi ra thăm cái ruộng nho, mình hình dung là nó cũng lớn lắm. Nhưng hóa ra thì nó cũng chỉ là một cái vườn nho nhỏ thôi các bạn. Bây giờ cùng với bà Daniel là mình sẽ quay trở lại cái ngôi làng cổ trên đồi Montmartre. Ở đây có những cái con dốc thoai thoải và những ngôi nhà được phủ đầy cây xanh, rất là quyến rũ thưa các bạn. Oui. Ça c'est Montmartre le vieux. Ou le vieux Montmartre. Merci beaucoup. Glycine, c'est la fleur. Oui, il s'appelle le glycine. Đây là hoa tử đằng ha các bạn ha. Mình nói với bà là mình biết cái hoa nhưng mà mình không biết tên của nó trong tiếng Pháp. Có hai du khách đang dừng lại sắp xếp hành lý của mình. Và mình thấy có một bó hoa tử đinh hương. Wow, một khu vườn đầy hoa thơm cỏ lạ, hoa hồng vàng đang nở rực rỡ và phía dưới là hoa tử đằng đang nở và cây xanh thì bao phủ khắp cả bức tường bên ngoài. Giữa Paris mà đi trên một con đường đồi dốc và xanh mát thế này, mình cảm thấy thật là thư thái và có một niềm vui nhẹ nhẹ đang len lỏi trong lòng thưa các bạn. Je te montre encore deux choses et après c'est fini. Oui. Bà Daniel cho biết là còn hai thứ nữa. Bà sẽ dẫn mình đi tham quan và sau đó là kết thúc. Dalida. Và đây thưa các bạn, đây là bức tượng của cố ca sĩ Dalida của Pháp. Mình nghe nói rằng ở gần đây có cái biệt thự của bà, không biết là cái căn nhà phía sau đó có phải biệt thự của bà không, nhưng mà ở đây mình thấy một cái bức tượng. Và theo như bà Daniel cho biết thì rất nhiều du khách khi họ tham quan đến Paris, đến đồi Montmartre thì họ đều tới viếng thăm cái bức tượng này. Và rất nhiều người trong số họ khi tới đây thì đều sờ vào đôi gò bồng đảo của cô ấy. Mình hỏi bà Daniel là bà có muốn sờ không? Bà nói không, tôi đâu có sờ. Và để sờ được thì mình sẽ phải sắp hàng. Sau anh này là tới lượt mình và bà Daniel sẽ ghi hình cho mình. Bà Daniel cũng không hiểu tại sao người ta lại thích sờ như vậy. Thưa các bạn, ở cái khu vườn này á, chúng ta sẽ thấy đằng kia có Thánh Saint Denis. Ông đang cầm cái đầu của mình. Hồi nãy mình có quay ở gần Sacré-Cœur cho các bạn coi á, là ở đó thì ông bị người ta chặt đầu và ông đã cầm cái đầu của mình
Ông đi bộ 6 cây số. Thánh Saint-Denis, vị thánh bảo hộ cho thành phố Paris. Ông là vị giám mục đầu tiên, và khi ông đến Paris thì người Paris lúc bấy giờ vẫn còn theo nhiều cái đạo khác nhau, nhiều cái tôn giáo và nhiều cái tín ngưỡng khác nhau, cho nên người ta không tin vào đạo Công giáo và người ta đã chặt đầu ông. Thì sau khi chặt đầu á, thì theo huyền thoại, Thánh Denis đã cúi xuống nhặt cái đầu của mình lên, và ông cầm cái đầu như vậy, ông đã đi bộ trong vòng 6 cây số. Sau khi ông đặt cái đầu xuống và ông ngã xuống, ông mất đi. Và tại đây thì chúng ta đang thấy có một cái tôn tượng của ông. La sculpture a été faite par Jean Marais, un acteur de cinéma. Ah, c'est vrai? Oui. Ah, oui. D'accord. Thưa quý vị và các bạn, theo sự giới thiệu của bà Daniel thì đây là cái bức tượng của một cái người đàn ông đi xuyên tường. Và nó được thực hiện bởi Jean Marais, một diễn viên điện ảnh. Bức tượng có tên là Le Pas Murray, là người đàn ông xuyên tường. Và nó được khai trương vào ngày 25 tháng 2 năm 1989. Các bạn thấy đầu gối của ông ha, chắc cái này là chất liệu bằng đồng thưa quý vị. Từ xa bà Daniel thấy mình sờ đầu gối của ông, bà la lên: không phải sờ đầu gối đâu, cháu phải nắm tay ổng á. Và thế là bà lại phải trở thành cameraman bất đắc dĩ, quay phim cho mình cái cảnh mình nắm tay ổng. Et là, c'est une avenue qui est très chère pour acheter un appartement. Oui. Và thưa các bạn, hiện giờ chúng ta đang đi trên đại lộ Juno. Theo như bà Daniel thì đây là cái đại lộ đắt đỏ nhất Paris để có thể sở hữu một căn hộ. Ồ, vậy mà cháu tưởng là ở Champs-Élysées hoặc là ở La Défense thì mới đắt hơn chứ. Không phải đâu cháu, ở đây là cái khu đắt nhất ở Paris đây. Bà có biết giá của mỗi 1 mét vuông căn hộ ở đây là bao nhiêu không? Không, bà không biết giá. Nhưng mà ở đây á, ít nhất thì nó cũng vào khoảng là 10.000 euro trên 1 mét vuông. Wow, this mean euro. Bà Daniel nói là đây là cái khu phố, cái khu mà giá nhà đất nó đắt nhất ở Paris, và nó vào khoảng 10.000 euro 1 mét vuông. Wow. Bất động sản ở đại lộ này mắc lắm. Nhưng tại sao vậy bà? Bà cũng không rõ nữa. Mais ici c'est les super riches qui vivent. Oui. Vậy là giới siêu giàu sống ở đây nhiều lắm hả bà? Đúng rồi. Giới siêu giàu tập trung ở đây rất đông. Oui. Mais ce n'est pas grave, quand on est là et je retourne la caméra. Oui. Ah oui. C'est les petites maisons, mais c'est les jolies et les très chères maisons. Thưa quý vị, đây là những ngôi nhà nhỏ, nhưng mà là những ngôi nhà đẹp và là những ngôi nhà mắc nhất ở Paris theo sự giới thiệu của bà Daniel. Ở đây là nơi sống của rất nhiều người giàu và rất giàu ở Paris thưa các bạn. Wow, c'est joli. Est-ce que c'est grand? Cái khu của giới siêu giàu này nó có rộng không bà? Không, nó không rộng gì, nó chỉ tới kia là hết rồi đó. Bà biết không, cháu thích những cái khu nhà ở Pháp quá, bởi vì ở đó lúc nào người ta cũng đặt đầy hoa hết trơn á. Dans laquelle vous mettez plein de fleurs. Oui. Daniel, qu'est-ce que c'est les acacias? Bà Daniel ơi, Les cháu thấy có chữ acacias. Les acacias, nó có nghĩa là gì vậy? Rất tiếc là bà đang dần đi xa mình một khúc, cho nên bà không nghe câu hỏi của mình. Rất nhiều người cũng tìm tới viếng thăm cái khu phố này bởi vì nó khá là nổi tiếng. Cũng nhờ có bà Daniel mà mình mới biết được cái nơi này các bạn. Nếu không thì mình không bao giờ biết được đâu. Người ta có gắn những cái bông hoa mà mình nghĩ là bằng sứ các bạn ạ, ở dưới cái khung cửa sổ.
Cái cửa rất là nhỏ các bạn. Người ta làm một cái chậu hoa, một cái bình hoa, và bên trong đó là cái cây này nó mọc y như là một cái chậu hoa. Rất là dễ thương luôn. Đó, các bạn thấy cái chậu hoa dễ thương quá trời dễ thương. Những căn nhà duyên dáng quá các bạn hả? Mình sẽ đi lên lại Sacré-Cœur và bà Daniel sẽ dẫn mình tới đây, và sau đó thì bà sẽ đi về. Et genre à ma hauteur. Oh, c'est joli ici aussi. Ở cái chỗ này cũng xinh và dễ thương quá hả bà hả? Allée des brouillards. Ah, pourquoi ça s'appelle des brouillards? Chỗ này gọi là hẻm sương mù. Des comment? La brume, le brouillard. Oui, le brouillard. Oui. C'est des... On voit plus. Ah, d'accord. Nó là hẻm sương mù, vì có sương mù cho nên mình nhìn không có rõ. Chúng ta sẽ trở lại lên cái nhà thờ Sacré-Cœur ở phía trước mặt nha các bạn. Chồng cháu bao nhiêu tuổi? Dạ ảnh 55 tuổi. Còn cháu thì cũng sắp 40 tuổi rồi. À vậy ha. Dạ. Trong lúc đi ngược lên con dốc này thì mình thỏ thẻ kể chuyện tình của mình với bạn Lo cho bà Daniel nghe. Bà lắng nghe rất là chăm chú và tỏ ra rất là quan tâm. Bà thì bà cũng kể cho mình nghe là bà có gia đình, bà sống với chồng bà ngay dưới chân đồi Montmartre này. Và ở tuổi già của bà thì bà dạy tiếng Pháp miễn phí cho những người nhập cư mới tới Paris đó các bạn. Và cách đây không lâu thì bà bị té, gãy tay phải bó bột và vừa mới gỡ bột ra xong. Des fleurs. Mais la couleur. Wow. Oh. Cái tòa tháp phía trước đó mình tưởng đâu là nó là một bộ phận của Sacré-Cœur, nhưng mà thực ra nó là cái bồn chứa nước. Bồn chứa nước sinh hoạt các bạn ạ. Thưa quý vị, như vậy là cái tour tham quan đồi Montmartre ở quận 18 Paris tới đây là kết thúc. Cuối buổi chiều rồi mình mời bà Daniel ngồi nghỉ mệt, ăn kem với mình. Và sau đó thì các bạn biết không, lúc bây giờ mình mới biết rằng bà chính là một nghệ sĩ opera nổi tiếng. Và mình có được một đặc ân vô cùng to lớn là đã được nghe bà hát vào tai một vài câu. Nhưng mà mình không có quay phim cho các bạn coi, bởi vì ngay lúc đó thì điện thoại của mình đã hết pin rồi. Và trong khi mình chờ sạc để quay phim cái Sacré-Cœur cho các bạn coi thì bà đã đi về. Xin cảm ơn và tạm biệt bà. Và mình cũng xin tạm biệt các bạn ở đây. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng mình. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau nhé. Au revoir, bye bye.